ơi. Chào bà con, bằng việc áp dụng mô hình nuôi tôm quảng canh ở mật độ thưa kết hợp sử dụng hạt sinh học Phú Điền thì hộ nuôi anh Quốc Kháng ở Phước Long, Bạc Liêu đã thu được sản lượng tôm ngoài mong đợi. Mời bà con cùng theo chân Bình Minh đến thăm ao nuôi của anh Kháng nhé. Dạ em chào anh Kháng. Thì ao nuôi của mình hiện giờ là diện tích bao nhiêu vậy anh? Diện tích của anh là 12 công đó. Dạ, với cái diện tích này thì mình thả cái mật độ là bao nhiêu con mét vuông nha anh? Mật độ là anh có một con dèo riêng, nhưng mà anh thả là anh chuyển ra được là 10.000 con. Dạ. Vậy tức là một con trên 1 mét vuông hả anh? Đúng rồi. Dạ. Hôm nay thì em cũng có dịp ghé thăm anh cho phép em đi đặt lúa chung với anh nha. Rồi, ok. Tại em thấy cái nồi nước của mình ở đây đẹp quá chừng, không biết là anh trong lúc nuôi là mình có sử dụng thêm cái sản phẩm gì không anh? Anh xài hạt sinh học của Phú Điền á, nó im lắm. Nếu mà cái nước của mình á là nó chở màu này kia, mình không có xài á, mình bơm nước ngoài vuông vô là màu đỏ hay bất cứ màu gì, nhưng mình xài trong vòng 3 ngày là nó sẽ lên màu vỗ đậu, từ 3 tới 4 ngày. Dạ. Rồi nó có tạo thêm nhiều cái nguồn thức ăn trong ao không anh? Nó tạo nhiều lắm, trùng chỉ nè, ốc gạo nè. Dạ. Con tôm nó mau lớn mà nó bóng con tôm dữ lắm. Dạ. Ủa trùng chỉ với ốc gạo là mình thấy mấy con đó luôn anh? Thấy luôn, nó theo mé đó em, nó theo mé đó mà tối mình gọi á thấy rất là nhiều luôn. Dạ. Với cỏ này kia nó đeo theo cỏ đó. Khu này thì anh thấy bà con là có xài sử dụng hạt sinh học này nhiều không anh? Từ lúc 1 năm trở về đây á là xài đỡ lắm. Từ từ người ta sẽ biết tới. Thì anh có thể chia sẻ giúp em là cái liều lượng mà khi mình sử dụng hạt sinh học này nè, từ cái lúc cải tạo ao cho đến lúc thu hoạch luôn, là mình sử dụng như thế nào để mình đạt hiệu quả cao nhất với anh? Cũng như là cái đó thì là anh xài á, là khi bơm nước vô là anh xài á, một công á, là từ đầu là 2 kg cho 1.000 mét vuông, là 3 ngày sau mình quánh là 2 kg nữa cho 1.000 mét vuông. Tới 5-7 ngày sau á mình giảm cái liều lượng lại là 1 kg cho 1.000 mét vuông. Thường mấy cái lúa này là mình đặt bao lâu thì mình đổ được cho anh? Cũng như buổi chiều mình đặt nè, khoảng cỡ 8 giờ mình đổ. Đó giờ anh nuôi tôm là 3 tháng 4 tháng á, mới thu hoạch được hàng 4 à. Lúc mà biết giao quá Bình Minh tới giờ á, nuôi là cái tốc độ nó lớn á, vậy là quá mừng luôn đó. Dạ. Cái ao này là mình thu được mấy ngày rồi anh? Anh thu được 6 ngày. Dạ, là hôm qua là mình có thu không anh? Có, nó chạy đều em ơi, nó Bình Minh không phải như con giống khác. Nó lành mười mấy ký vậy đó. Mười mấy ký con nước vô con nước là 20 kg, còn nước kém này kia là 13-14 kg, nó chạy hoài vậy đó. Dạ. Thì anh thấy mà khi mà mình nuôi tôm Bình Minh nào thấy khác biệt giữa giống tôm Bình Minh này với các giống địa phương là nó khác biệt như thế nào vậy anh? Không, nó rất là khác biệt rõ ràng luôn á. Nhưng giống địa phương á là nó chậm lớn lắm, còn giống giao quả Bình Minh là rất là mau lớn. Dạ. Nè em coi thấy không, thấy anh đâu nó dốc đâu. Thấy rõ không? Tại vì anh tính không bắt nữa, mà có một cái bị cái lô sau đó là gần 1,5 tháng nữa rồi. Giờ anh phải bắt cái lô này mới được, để lô sau nó lớn nữa. Chứ nó ra lô này anh phải để tháng tới gầm tới là vô hàng 2 mấy đó. Này 30 giờ lớn á. Với size này mà nuôi trong khoảng thời gian ngắn như vậy á, thì trước giờ là cách nuôi của mình như thế nào vậy anh? Anh nuôi này là lúc trước á, là nuôi mô hình đó là xả ra xả vô nó không hiệu quả em ơi. Lúc trước là tính là bơm là xả nước ra là nó sẽ con tôm nó mau lớn. Nhưng mà xả nước ra rốt cuộc lại bơm nước vô là nó sốc độ mặn. Từ con cái mầm bệnh ở ngoài á, rồi đưa vô rồi con tôm nó cũng chết à. Từ lúc biết cái mô hình nước đứng này nè là anh bơm vô với thêm cái là hạt sinh học Phú Điền nha, cũng lợi hại lắm. Nước là có thể chở màu, là mình quánh hạt sinh học Phú Điền vô nó gây màu nước là vỗ đậu nè. Này anh xài nè, nó 10 ngày anh chưa đánh đó, là sẵn sàng đánh nè, rồi nó ổn định màu nước của mình á, là xanh trùng chỉ ốc gạo cho con tôm nó ăn nó mau lớn, giờ nó phát triển lắm, nó giảm cái rủi ro bệnh cho tôm á. Em thấy màu nước không? Anh xài đầu vụ tới giờ đó, màu đẹp quá chừng.
Con tôm mà rất là mau lớn luôn. Cái màu nước nó đẹp, màu vỏ đậu nè, nó xanh thức ăn là tự nhiên đó, để con tôm nó khỏe, nó mau lớn. Trời, nó bún lên. Wow. Anh này. Ôi trời, nó mạnh. Nó vậy đó, nó mạnh lắm. Có thể thấy, dịch bệnh trên tôm đang diễn ra trên diện rộng và khó kiểm soát, nên việc nuôi tôm thay nước sẽ là cơ hội để mầm bệnh xâm chiếm vào ao nuôi. Khi đó, tôm sẽ bị sốc, chết vì bị nhiễm bệnh và không thích nghi được với môi trường nước mới. Vì vậy, Bình Minh khuyến cáo bà con nuôi tôm quảng canh nên làm bờ bao vững chắc và hạn chế thay nước trong suốt quá trình nuôi tôm, để tôm không bị nhiễm bệnh từ nguồn nước bên ngoài và tránh việc tôm chết do bị sốc môi trường. Đồng thời, bà con nên kết hợp với việc sử dụng hạt sinh học Phú Điền để giúp ổn định màu nước, giữ nền đáy ao được sạch và làm tăng nguồn thức ăn tự nhiên trong ao, giúp tạo môi trường thuận lợi cho tôm phát triển. Bà con lưu ý, đặc điểm của tôm Bình Minh là lớn rất nhanh, có thể nuôi về size to từ 5 đến 10 con trên 1 kg. Nên khi môi trường nuôi ổn định và tôm đang phát triển tốt thì nên duy trì nuôi để tôm về size to hơn, giúp bà con tăng lợi nhuận khi thu hoạch. Để hiểu hơn về bài toán lợi nhuận đối với một thùng tôm được thả xuống ao, Bình Minh xin đưa ra ví dụ như sau. Thông thường, đối với tôm đạt size 30 con trên ký, giá thành dao động ở mức 140.000 đồng trên ký. Nếu thu hoạch 6.000 con, tương đương 200 kg, thì bà con sẽ thu về được 28 triệu đồng. Tuy nhiên, nếu bà con kéo dài thời gian nuôi thêm từ 15 đến 20 ngày, thì tôm sẽ về size 20 con trên ký, giá thành dao động ở mức 180.000 đồng trên 1 kg. Mặc dù lượng tôm trong ao hao hụt so với 20 ngày trước đó, còn khoảng 5.500 con, tương đương 275 kg, nhưng số tiền mà bà con thu lại là 49.500.000 đồng. Vậy chỉ cần chờ 20 ngày, lợi nhuận thu về sẽ tăng lên xấp xỉ 2 lần, hay nếu tính phần chênh lệch khi lấy 49.500.000 đồng trừ đi 28 triệu thì bà con sẽ thu về được thêm 21.500.000 đồng, tương đương hơn 1 triệu đồng trên 1 ngày. Bình Minh xin chúc bà con nuôi tôm đạt size to, thu về lợi nhuận cao. Mọi thắc mắc xin vui lòng liên hệ 1900 866 636. Xin cảm ơn bà con.